Thưa quý vị, Dalat Hasfarm là một đơn vị đã đồng hành với rất nhiều những cộng đồng yêu cây cảnh hay là hoa tại thị trường Việt Nam, và sau nhiều năm xuất hiện trên thị trường, chúng tôi đã nhận được sự tin tưởng của rất đông các vị khách hàng, và ngày hôm nay chúng tôi cũng xin được chào đón một phần trong số đó hiện diện tại đây. Và Hà Nội thì có thể được xem là một trong hai thị trường lớn nhất của Dalat Hasfarm tại Việt Nam. Bên cạnh việc luôn luôn cải tiến chất lượng sản phẩm, chúng tôi cũng mong muốn rằng cách thức chúng tôi đem sản phẩm đến cho quý vị cũng sẽ đơn giản, dễ dàng và thuận tiện hơn bao giờ hết. Chính vì vậy mà ngày hôm nay chúng tôi xin phép được giới thiệu đến quý vị B2B App, là cách để chúng tôi có thể kết nối và giúp quý vị thuận tiện hơn trong việc kết nối với Dalat Hasfarm, cũng như lựa chọn cho mình những loại hoa nào phù hợp, hay là cách để chúng ta có thể giúp cho công việc của những nghệ nhân cắm hoa trở nên đơn giản và dễ dàng hơn. Vậy thì để có thể tìm hiểu chi tiết hơn về B2B App là gì và nó giúp ích gì cho công việc của tất cả các anh chị hiện diện tại đây, thì xin phép được chào đón tất cả quý vị đã cùng đến với Florist Workshop được tổ chức bởi Dalat Hasfarm.
Michael Van Namen đến từ Hà Lan, nghệ nhân cắm hoa quốc tế đến từ Hà Lan. Whoa.